Mời quý vị và các bạn cùng nghe chương trình giới thiệu tác phẩm lần đầu tiên trên sóng của Đài Tiếng Nói Việt Nam, hưởng ứng thành công của đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam tại giải đấu U23 châu Á vừa qua. Rất nhiều các nhạc sĩ đã có những sáng tác kịp thời cổ vũ cho đội tuyển bóng đá nước nhà. Trong chương trình hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức một số ca khúc mới viết về đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam, được gửi về Đài Tiếng Nói Việt Nam trong những ngày qua, được các nhạc sĩ viết với lòng tự hào và yêu mến dành cho các cầu thủ của chúng ta. Mở đầu chương trình là bài hát Vinh Quang U23 Việt Nam, sáng tác nhạc sĩ Văn Vượng do nghệ sĩ ưu tú Minh Quang trình bày. Việt Nam vui mừng chiến thắng, trái bóng bay lượn trong không gian. Vang, vang, vang! Hô lên mùi tiền rung bắt rất hay, nhân dân toàn châu Á hò reo mừng vui, khắp nơi nơi cùng nhau reo mừng chiến thắng. Việt Nam luôn hướng tới những đỉnh cao.
Nam vui mừng chiến thắng, trái bóng bay lượn trong không gian. Vào, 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 cầu môn ngồi tiền dung bắt rất hay. Nhân dân toàn châu Á hò reo mừng vui, khắp nơi nơi cùng nhau reo mừng chiến thắng. Quý vị và các bạn vừa nghe bài hát Vinh Quang U23 Việt Nam, sáng tác của nhạc sĩ Văn Vượng, qua phần trình bày của nghệ sĩ ưu tú Minh Quang. Tiếp theo chương trình, chúng ta cùng đến với ca khúc Việt Nam Vô Địch, sáng tác nhạc sĩ Đỗ Hồng Quân, do Tốp Ca Trường Văn hóa Nghệ thuật Quân đội trình bày. Việt Nam ơi, Việt Nam vô địch, Vinh Quang Việt.
Vừa rồi là bài hát Việt Nam vô địch, sáng tác nhạc sĩ Đỗ Hồng Quân qua phần trình bày của Tốp Ca Trường Văn hóa Nghệ thuật Quân đội.